Khi bạn sử dụng hết điện nhưng bạn quên khuấy đi cổng sạc và các bạn cắm cái này vào. Các bạn cắm vào như này và như vậy là nó nô. Chờ mãi và không lên điện tí nào hết. Nô 0%. Để cứu vãn tình thế và có thể sẽ phục hồi lại được các bạn. Và mình ở đây mình sẽ làm một cách, và các bạn có tin hay không tin là tùy các bạn. Bởi vì tại sao một lần mất tin, vạn lần mất tín, thì cái chuyện uy tín nó phải dẫn hàng đầu. Thế này sợi dây như thế này 0,2 mm. Dê. Rồi bây giờ sẽ quấn nó lại này. Không có gì cả. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Rồi, quấn lại nha. Xong rồi. Như vậy là xong.